Xin chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ làm một video mẹo làm slime nha. Thì đây là borax, các bạn phải dùng borax tinh thể và nó có tiếng sột soạt thật là to nha. Dùng borax tinh thể đó thì các bạn có thể làm một cái slime rất là bóng, dẻo và đặc như trên hình. Cái này là slime craft Hoopa Poopa, là kẹo Hoopa Poopa nho. Thì cái màu nó nhạt hơn, đúng rồi. Đây là một loại slime đặc, khá là dẻo, mới làm mà, hơi bóng, clicky và bubble pop rất là đã luôn. Chỉ có điều trên đây mình chơi hơi bạo lực cho nên là thông cảm giúp mình nha. Rất là mềm mịn luôn á. Và có nhiều bạn hỏi mình quay bằng app gì, thì đây, ở trên đây nó có ghi là Make with KiSmaster. Có khi mình đọc tiếng Anh không đúng cho mình xin lỗi nha. Đó, mình dùng app đó để làm nha các bạn. Thì bây giờ mình sẽ dùng cái dùng một cái hộp rỗng nha các bạn, bỏ vô cho nó gọn thì dễ kiếm màu hơn và không bị lạc mất màu nha, rất là tốt ấy. Mình có 3 cái muỗng khuấy, một muỗng khuấy vàng để khuấy slime, một muỗng khuấy trắng nhỏ và muỗng pha borax nhỏ đỏ nha. Thì sẽ dùng 3 cái đó rất là tốt. Về keo thì mình sử dụng keo ATM. Thì loại keo này là loại keo mà sử dụng rất là nhiều. Cái này mình xài hết rồi, sorry các bạn. Đây là dung dịch làm đông của mình. Mình mới làm xong mình quậy quầy trên cái bình luôn. Các bạn có thể dùng cây bút hoặc là một cây dao nhỏ để đâm để dễ dụng hơn nha. Bye bye các bạn, hẹn các bạn vào video sau nha.